Hello, xin chào các bạn và chào mừng các bạn đã đến với video tiếp theo của mình. Ok, thì hôm nay mình sẽ làm một cái hồ bơi, để một cái hồ cát tắm để cho con hamster mình nó chơi thử nha các bạn. Ok, thì mình sẽ làm bằng nguyên liệu chính, đó chính là bằng mút. Đây, mình có chuẩn bị một miếng mút khá là to các bạn, khá là to. Đấy, hai miếng chứ, hai miếng. Ở trong này còn một miếng nữa. Đấy, chỗ này thì mình cắt một miếng để mình lót đồ gửi cho cái bạn đó ở xa đó, bạn đó mua đồ dễ bể nên mình cắt miếng để mình lót. Đấy, còn lại là hai miếng này. Đấy, và mình sẽ làm một cái bể để mình đổ cát vào và cho con hamster vào nó chơi thử nha. Ok, ok, rồi bây giờ mình sẽ đi chuẩn bị một số dụng cụ như là một chiếc dao bén một tí đấy, và keo. Mút này thì mình sẽ xài bằng keo nến các bạn, keo đốt, chứ mình không xài keo dán sắt được. Thì keo dán sắt thì để dán vào thì nó sẽ chảy cái miếng mút này ra, thì keo dán sắt nó dán vào đây rất là nóng. Đó, mình sẽ xài keo đốt. Ok, rồi bây giờ mình sẽ đi làm video cho các bạn xem nha. Và trước khi xem video này thì các bạn đừng quên để lại cho mình một like và một subscribe để ủng hộ mình ra nhiều video nữa cho các bạn xem nha. Ok, bây giờ mình sẽ đi làm đây. Ok, và đây là một số dụng cụ mình sẽ làm trong cái video này. Đấy, đây là vẫn là keo nến nè. Đó, đây là lưỡi lam để một tí nữa mình sẽ cắt mút. Và một chiếc viết như thế này. Đấy, một chiếc thước. Đó, mút. Và còn thiếu hai con hamster nữa các bạn. Hai con hamster thì khi nào mình làm xong thì mình sẽ quay cho các bạn xem. Ok, rồi hãy quay chuẩn bị đầy đủ rồi, bây giờ mình sẽ làm nha.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds jumping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Lions gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah, I'm coming home. Ok, và mình đã hoàn thành xong cái gọi là một cái bãi biển bằng cát đấy. Ok, giống bãi biển của các bạn. Đó, ở đây thì mình có phủ một lớp cát trắng này các bạn. Đấy, ở đây là phần biển nha các bạn. Đấy, ở đây mình có để một chiếc tàu, đây là cái cục mài răng đó các bạn, mài răng cho hamster nhưng mà nó hình chiếc tàu thì mình để ngoài này để tượng trưng. Đấy, cho biết ở đây là biển. Thế thôi các bạn không biết ở đây là biển nữa. Đấy. Ok, ở đây mình có trải một lớp sỏi đây. Đấy, một lớp sỏi đó để phân cách biển với bờ biển. Đấy, ok. Ở đây là cát này là mình lấy cát tắm cho hamster các bạn. Đó, mình đầu tư cát tắm luôn. Đó, ok, mình trải hết, nói chung là mình trải hết cái miếng mút luôn á. Đây là cái ghế nè. Đó, còn dư một chút mút thì mình làm cái ghế. Đó, khá là giống cái ghế ngoài biển các bạn, khá là giống thôi. Đấy, ở trong này thì mình sẽ lót cát màu nâu. Đây là cát màu nâu, cũng là cát tắm luôn nhưng mà nó màu nâu. Đấy, ở đây mình có trải một tí cát sang làm sỏi các bạn. Đấy, làm sỏi. Và đây là bánh. Đấy, bánh cho hamster nó ăn được luôn nha các bạn, nó ăn được luôn. Đấy, đây là kẹo nè, ở mấy viên đỏ đỏ đó là kẹo. Đó, mình lấy cho trang trí thêm chỉ có màu mè rồi thôi. Đấy, đây là một bên để một tí nữa mình để hamster vào và cho nó chơi thử nha. Và đây là cầu đây là cái nhà. Đây là cái nhà vòm. Nhà này khá là lớn, nhà này dành cho bia ở được luôn. Đó, ok, đầy đủ rồi. Bây giờ mình sẽ bắt hamster vào và cho nó chơi thử cho các bạn xem nha. Ok, và đây là hai bé hamster đây các bạn. Đấy, hai bé hamster vàng chanh thì mình sẽ cho nó chơi thử cái bờ biển này nha các bạn. Đấy, ok, bây giờ mình sẽ bắt nó ra cho nó chơi thử nha. Đấy, đó, mình làm cái biển này rất là rộng luôn. Đấy, đối với hamster thì nó sẽ rất là rộng luôn. Đó, ok, cũng khá là đẹp các bạn, khá là đẹp thôi. Đấy, không biết các bạn nghĩ sao nhưng mà mình thấy khá là đẹp. Ok, bây giờ mình sẽ bắt hamster vào. Đấy, đây là hai bé vàng chanh. Hôm trước mình mới mua về, mình có làm một video review á. Đó, thì các bạn nào chưa xem thì bấm lại xem giùm mình nha. Đây là bé đực nè, bé đực vàng chanh đực.
Đây mình sẽ thả bé này vô trước nha, và bé cái. Đấy thì mình mua thêm 2 bé thôi để làm video cho các bạn xem. Đấy, chứ bắt con bia ra ngoài làm video các bạn nói chán nữa. Đấy, ok thì mình phải thay đổi diễn viên. Đấy, ok. Đây bé vàng chanh, con đực này nó chưa có mọc lông đủ các bạn ơi, nó bị rụng một tí lông ở phần mông nữa nè. Còn con cái thì rất đẹp rồi, con cái thì lông đồ này đủ rồi. Ok. Đấy, và bây giờ mình sẽ quay một tí. Đấy, trong lúc mà nó chơi cái bờ biển này thì mình sẽ quay một tí. Ok, và video của mình đến đây cũng sẽ kết thúc ở đây nha các bạn. Đấy thì hai con tên nó chơi nãy giờ thì nó cũng nói chung là thấy không, nó leo rồi các bạn. Đấy, nói chung là nó cũng chán rồi. Đấy, con đực này nãy giờ nó muốn leo ra ngoài, nó không thèm chơi nữa. Đấy, con cái nó cũng vậy luôn, nhưng mà con cái nó không có dạng như là nhây như con này nó nhây lắm các bạn. Nó mà muốn, thí dụ như nó muốn leo ra cái lồng thì nó tìm mọi cách nó leo luôn. Đấy, con đực này nè, đặc biệt là mình thấy con đực này nó nhây lắm, phải không, nó leo hoài vậy luôn các bạn. Đó, còn con cái thì mình mà bắt vô thì nó ngồi yên được một vài phút, đấy, 1 phút. Đó, còn con đực này bắt vô là nó chui ra ngoài liền. Đó, thấy không? Ok, rồi thì cái bãi cát này thì chắc chắn là mình sẽ cho nó vào sọt rác rồi, chứ mình không bao giờ không có sử dụng này được nữa. Đấy, công sức sáng giờ làm thì cuối cùng nó cũng vô sọt rác thôi. Ok, thì làm cái này cũng khá là lâu các bạn, tại vì mình không biết sao mà mình đốt keo đốt ở ngoài, mình đốt bằng gỗ, đốt vô gỗ thì nó rất là nhanh khô luôn, nhưng mà mình dán vô mút này thì nó lâu khô lắm, để mình chờ cũng khá là lâu nó mới khô được một tí. Đấy, rồi bây giờ mình còn dư cát rất là nhiều nè, đấy mình sẽ tắm cho con này, 2 con này luôn. Đấy, 2 con này nó đáy cũng khá là hôi cho nên mình sẽ tắm cho nó luôn. Ok, rồi và nếu như các bạn thấy video này hay thì đừng quên để lại cho mình một like nha, và một subscribe nữa nha, để kênh của mình đạt 4.000 sub sớm nhất. Đấy, hiện tại thì nó hình như là còn 200-300 gì đó là nó được 4.000 rồi. Đấy thì các bạn xem xong thì các bạn đăng ký nha, các bạn đăng ký rồi thì like đó, chứ đừng có bấm nút đăng ký nữa thì tội kênh mình lắm nha. Ok, rồi và cảm ơn các bạn đã xem hết video này.